Ôi, chào tất cả các bạn nha. Mưa gió tới quá trời à. Có một con nhào. Rồi, đuôi cá nhào. Chết rồi, chết rồi. Chết rồi. Tới rồi, tới rồi. Quá lớn. Đó, đó. Quậy. Dũng bức nhỉ? Hả? Dĩ Dũng bức. Thôi, dù chúng nè nè chúng đó. Thế rồi nó bức rồi, rồi rồi sao? Bức rồi bỏ luôn chứ sao giờ. Đó, nhà qua rồi, rồi rồi, rồi xong rồi. Xong rồi. Chết rồi. Thôi, nhào luôn rồi. Đâu luôn rồi. Ở bên đây là đậu. Đó, quá trời luôn, hai ba con luôn. Rồi xong. Xong. Diêm đạt đứng nghiêm mà. Ờ, lên nó muốt à. Đi xin ơi luôn. Quá wow, đó, đó. Mang qua bển. Ừ. Bút ra. Rồi, đi rồi, vừa chút nữa cả. Rồi, bút rồi, đi rồi. Trời ơi, đi đâu ta? Bút đầu à? Chết cha, rất không biết đi đâu. Chết mớm rồi. Nghe nhà ông mời không biết. Đi đọc nha, đi đọc nha. Quái đừng chú ở đâu nghe khoảng nhà ông mời á. Bóp bóp nghe gió được. Ông bóp à. Chịu nấu luôn hả ta? Còn vừa của ai còn ở đây? Thôi đi đứng lắm nha. Dữ của ai hả? Ừ. Quỳ bớt nè. Quá khủng luôn, đau. Quỳ bớt này chứ hả? Thôi ra đó mưa. Quá khủng rồi. Gió rồi. Thầy dây nghe chéo chéo luôn á. Chịu có 500 triệu dữ ta. Chết rồi đấy. Còn lại mấy con trên này. Xuống cái ráo rồi còn lại hai con gì à. Dù nhỏ đó chịu luôn hả ta. Đó. Mùa gió quá lớn rồi. Vô bơi ướt mình bơi. Bỏ nó vào đó luôn ơi. Mưa quá lớn rồi. Mưa gió lớn quá rồi. Quá nhào luôn. Nhiều này mày gơi ta. Rớt hết còn con này à. Hai con. Tiêu rồi nữa. Chà, con này bay quá đỉnh à. Vô phải vô đạt không? Đúng rồi. Rồi đó, rồi đó. Bốn
không té là không á. Ghê vậy. Bóp giường gì? Giường bóp á. Giường gì? Giường chắc quái. Sao siêu dữ hả? Đó là. Đâu thấy được. Vẫn hồn bay bình thường, ghê thiệt. Ừ, bà nhỏ kia bãi nào rồi. Vô quá mạnh. Bây giờ vừa gãy cắt chưa đó. Ở đâu? Còn luôn hả? Còn. Ừ. Răng rơi không? Ta rớt cái ráo mà nó còn bay. Dính chạy này. Ủa, còn con gì không? Không có ai kia ta. Ủa, chú Beo. Ủa, con chú Beo hả? Beo gan dữ vậy hả? Rồi vậy trên kia mấy con kia cũng nhào quá trời. Tao bấm không rớt nổi luôn á. Đúng như vỡ à. Lì ha. Không nhào luôn mà. Rồi, mini bức rồi. Hả? Mini bức. Mini đó bức xa hơn dự chú á, nãy dự chú tới đó rớt rồi. Rồi, cho mình tràn ra cỏ luôn. Đó không biết đi tới đâu rồi, không biết. Đừng quá trời. Ra tới đường không? Qua khỏi dặn thì luôn. Cái diện năm à. Vườn năm cái dây vườn con có vậy á. Không rớt á. Ừ, vườn năm với dèo tới beo quá, quá gan luôn. Rồi, vườn năm bức chân rồi. Rồi, xong. Chưa nữa hả? Gan dữ rồi. Đi yêu gió lại bến về quay. Bến nó ai làm? Đó, cái đèo lên rồi đó. Ừ. Quá dữ vậy. Quá đỉnh ha. Quá thú rồi. Mờ quá mờ các bạn ơi. Mưa đang mưa lớn rồi. Thấy không rõ luôn á. Quá nhào. Ủa chuyện năm nhảy luôn hả Dũng? Đâu rồi mất thì á mà. Nhảy mà không hết chụp. Thấy lắc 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 rồi. Quá nhào. Thua luôn hả? Đâu rồi? Ừ hay vậy, nằm đâu? Quay đường luôn hả? À, à. Đó.
Rồi cuối cùng còn một con, cuối cùng còn một con nhiều của con Đạt vẫn bay bình an vô sự luôn, quá siêu. Hai em nhỏ dầm mưa thả diều luôn à. Lên tiếp hả? Ghê hả? Quay vòng luôn hả? Nhào nữa, chịu gì nổi. Rồi, rồi, rồi. Bị gì rồi? Bị gì rồi? Xuống hả? Chịu con Đạt. Ghê ha, khủng luôn á. Té hết rồi, đâu còn con nào, còn mình nó bay à. Hay thiệt. Quá chịu. Ôi chà. Trời ơi, cái cột vườn mình nó thả nữa ra vườn mình đó. Chắc còn khúc quá. Ờ, đem vườn mình ra thả ra. Ừ, nó gầm ra. Chơi cho mấy nhầy luôn hả vậy á. Cái gì? À. Nước suối hả? Cắt ngon không? À. Cuối cùng bay được hai con nha các bạn. Tí. Cuối cùng còn được hai con. Ừ, cái dân nó la kìa, nó rống kìa. Chà. Ừ, gió tới. Quá trời luôn. Đó, gió đó. Đó, sức gió ghê không? Ừ, bỏ nó sách nhiều rồi nó thả luôn. Ông Phúc chứ mày á. Máu, đã máu rồi, không né được. Ông Phúc á, ông Phúc á. Đó, vừa mưa vừa gió à. Ừ, miễn bên à, bay luôn à. Nen bên luôn à. Chết, nhào. Nhào. Úi da. Trời. Nhào ơi. Giáng trường hết. Nó mà nhào được một cái là nó nhào. Nhào chịu là nói. Thôi rớt xuống rồi, bay nữa. Bụng gió lên nữa. Thôi.
quá lớn các bạn ơi. Bông hồng, bông hồng bị mưa tatu luôn. Trời ơi, dầm mưa đi luôn hả? Rồi còn hai con. Rồi thôi video mình quay đến đây kết thúc nha các bạn. Diều dính tặng mưa dông này xuống hết luôn. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Xem nhớ bấm đăng ký kênh ủng hộ mình với nha. Quá wow, mưa lớn. Mưa gió nữa. Rồi chào các bạn nha.